Trong ngành hàng không, có 3 loại máy bay và dịch vụ vận tải hàng hóa nổi bật: Passenger Aircraft, Cargo Aircraft Only và Air Cargo Charter. Passenger Aircraft là máy bay chở khách, chủ yếu vận chuyển hành khách, nhưng cũng có thể chứa một lượng nhỏ hàng hóa dưới khoang hành lý. Cargo Aircraft Only là máy bay chuyên dụng, được thiết kế đặc biệt để vận chuyển hàng hóa lớn, không có chỗ ngồi cho hành khách và thường được sử dụng cho các chuyến bay dài hoặc vận chuyển các mặt hàng nặng, quá khổ. Air Cargo Charter là dịch vụ thuê bao máy bay theo yêu cầu, cho phép các doanh nghiệp linh hoạt vận chuyển hàng hóa tới những địa điểm hoặc vào những thời điểm không có chuyến bay thương mại thông thường. Mỗi loại hình trên đáp ứng các nhu cầu vận chuyển khác nhau, từ việc di chuyển con người đến vận chuyển hàng hóa đặc biệt, đóng góp to lớn vào sự kết nối kinh tế toàn cầu.